Chào thầy và các bạn. Hiện tại nhóm chúng mình đang tìm hiểu về một ứng dụng của công nghệ quỹ lực khí nén trong ngành công nghiệp, và hiện tại tôi đang đứng trước trung tâm công nghệ cao của trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật. Nào, hãy cùng theo chân tôi để cùng nhau tìm hiểu về cái ứng dụng đó. Are you ready? Let's go. Và hiện tại chúng mình đang trong máy tiện CNC của trường, và trong máy tiện này có một cái ứng dụng để sử dụng thủy lực, đó là ứng dụng sử dụng thủy lực để điều khiển bàn xe dao. Và đây là hệ thống bàn xe dao đã ứng dụng thủy lực để điều khiển. Ở đây ta có 3 cái xi lanh. Cái xi lanh đầu tiên nằm ở phía dưới để điều khiển bàn xe dao tịnh tiến theo trục Z. Cái xi lanh thứ hai nằm ở trên đây để điều khiển bàn xe dao tịnh tiến theo trục X. Và cái xi lanh cuối cùng nằm ở trong này để quay các dao, thay đổi thứ tự dao. Và đây là hệ thống ống dẫn bơm dầu ra vào để điều khiển các xi lanh này. Và đây là một ứng dụng của hệ lực khí nén để điều khiển bàn xe dao tịnh tiến theo trục Z. Và đây là vào tiếp theo là chuyển động theo phương X. Cái tâm ở đây thì để xi dao. Tốc độ luôn còn có ấy dừng lại tháo thôi, bắt nữa đi, bắt nữa rồi dừng lại tháo ra rồi chạy tiếp để nó không bắn như bông cặp. Nhưng mà tốc độ Ứng dụng công nghệ hệ lực và khí nén vào để tăng độ chính xác, giảm thời gian lao động cũng như là nâng cao năng suất.